Vâng, vừa rồi là một bài rất là quen thuộc dành cho các bạn yêu nhạc dân gian, đó là bài Ngũ Đội. Bài này thì thường xuất hiện trong các đám hội hè vào mùa xuân, nó cũng giống như kiểu bài Lưu Thủy ấy, là cũng rất là hay dùng trong nhạc lễ hội và có nhiều nơi thì cũng dùng trong cả nhạc đám hiếu nữa. Đám ma, đám hiếu đấy thì cũng có nơi cũng dùng. Và mỗi nơi cũng sẽ biến thể một cách khác nhau. Thì hôm nay thì tôi xin chia sẻ một cái cơ bản theo tôi sưu sưu tầm theo lối mà quanh quanh khu vực Hoàng Mai kiểu đấy. Cho nó tại vì là về mỗi vùng thì nó lại biến tấu đi một kiểu nên là nhưng mà có cái xương này thì các bạn theo một cái đoàn thể nào đấy thì nó cũng sẽ bạn cứ nắm nắm chắc một cái xương như này ấy. Thì bạn ví dụ như bạn ngồi theo khu vực Đông Anh nhiều chẳng hạn thì sẽ nó có một một câu biến tấu đi các bạn cũng theo được khu vực Cầu Mai Lĩnh hay khu vực Thường Tín gì đó kiểu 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 đấy. Thôi bây giờ thì tôi xin đi vào từng câu một của nó nhé. Trước khi học bài này thì các bạn lên dây sòn rế. Bài này thì thường thường sẽ dùng nhị nhị một sẽ hợp hơn. Đây, tôi cũng dùng nhị một. Các bạn nếu mà các bạn có cái nhị một mà nó kiểu đàn đàn cò ấy thì nó sẽ hợp hơn nữa. Tôi dùng dùng tạm cái nhị này miễn là dây sòn rế là được. Nghe nó cũng hợp. Ok, bắt đầu. Rê pha son la đô, rê đô la son la đô rê. Đọc lại. Rê pha son la đô, rê đô la son la đô rê. À, xin giới thiệu với các bạn nó là đây nó là một cái gọi là cơ bản nhất thôi nhé. Chứ còn về cao siêu thì nó cao siêu thì nó muôn hình muôn vẻ lắm nên là đây là tôi chia sẻ cho các bạn mới mới tập chơi đàn nhị. Tôi bắt đầu đánh vào đàn. Câu 2. Son fa. Son fa re fa re do la la son la son la do re. Đọc lại. Son fa re fa re do la la son la son la do re. Tiếp theo. Fa son la do do re fa re do la la do re fa do. Fa son la do do re fa re do la do re fa do. Tiếp theo.
Rê pha rê đô la son, rê pha son la. Rê pha rê đô la son, rê pha son la. Tiếp theo la son la đô rê rê pha son son la đô la son pha la son la đô rê rê pha son son la đô la son pha. Tiếp theo la son la son pha rê rê pha son la son pha đô rê la son pha rê rê pha son la son pha đô rê. Tiếp theo rê pha đô rê đô son pha rê pha đô rê đô son pha. Fa son la đô tiếp theo nhá. Fa son la đô la son pha pha rê đô rê pha son. Đọc lại. Fa son la đô la son pha pha rê đô rê pha son. Tiếp theo son la la son pha rê pha son đô la son la son pha rê pha son đô la. Tiếp theo la son pha son la đô rê
Rê pha son la son pha là đô rê. Đọc lại. La la son pha son la đô rê. Rê pha son la son pha là đô rê. Vừa rồi mình đã hoàn thành xong bài này. Xin chúc các bạn học bài này thành công. Xin chào các bạn.